Xin chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng Dân Tây Nguyên TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Hôm nay mời các bạn chị cùng lại thăm lại vườn nhá, cùng nông dân Tây Nguyên và cùng tiếp tục với những công việc hàng ngày một nông dân, cùng chia sẻ những cái kinh nghiệm cuộc sống đời thường của mình. Làm gì chia sẻ đấy, chia sẻ những cái thay đổi và sự phát triển của một cái sầu riêng. Có lúc phát triển và có lúc không phát triển và có lúc bị thế này thế kia, nhưng mà có sao thì chia sẻ đấy cho tất cả các bạn chị cùng xem giải trí và cùng nhau học hỏi nhé. Đấy, trước mắt các bạn chị thì những cái gồng sầu riêng thì nó sổ lụy rất nhiều rồi, và một số lác đác ở phía trên thì cũng ra sau cũng không đều. Nhưng bây giờ thì gặp cơn mưa đầu mùa và đọt thì vẫn tiếp tục lại phóng ra thêm, thì em đang nghiên cứu như thế nào đó để chặn nó hay là vặt lá vặt đọt nó đi. Và hôm nay em sẽ tiến hành chặt hai cái bụi tiêu bớt đi cho nó thoáng một cái sự công tơ nhé, các bạn chị cùng xem nhé. Còn bây giờ thì em sẽ nghiên cứu cái chỗ cái sầu riêng này các bạn chị. Đây các bạn chị thấy không, cái sầu riêng nó phát triển mạnh chưa? Đấy, quay từ dưới lên trên cho các bạn chị xem này. Đấy. Sầu riêng thì phát triển mạnh rồi, nhưng mà bây giờ là nghẹt phát là ngay chỗ đây. Hôm trước thì đã chặt một gốc tiêu đây rồi, thì gốc tiêu này thì nó nằm cũng tương đối xa nên mình để chắn gió luôn cho nó cũng được nhé. Còn bên này hai gốc tiêu này cũng đẹp nha các bạn chị. Đấy, quay sơ qua các bạn chị xem này. Đấy, hai gốc tiêu này cũng đẹp. Bên này đấy, các bạn chị nhìn thấy gốc tiêu đẹp chưa? Đây, quay dưới lên trên này. Đấy, ngược sáng thì nó hơi tối một xí. Thì vừa rồi cũng đã tiến hành cột cái dây néo vào trong gốc cà kia để cho nó cong ra. Các bạn chị nhìn thấy cái cây tiêu nó lên nó cuốn cong ra không? Đấy, nó cuốn cong ra. Cái đoạn này cong ra rồi, nhưng mà bây giờ cái tiêu thì nó cũng đẹp, mà cái sầu riêng thì bây giờ lên cũng đẹp, nên bây giờ sẽ chấp nhận hy sinh một chút cây tiêu đi. Đấy, bây giờ thì sẽ phát bớt cái cành tiêu bên phía này. Đấy, phát cho nó hết cái này đi cho nó thoáng cái sầu riêng này, để cho nó khỏi lát sang này một xí, coi chấp nhận như mình mất gần một nửa cái tiêu đi. Đấy, còn nửa cái tiêu bên kia át sau này nó sẽ lấn tán sang bên kia thì nó bù lại, tạm thời mình ăn cái đã, còn lại để cho cái sầu riêng này nó phát triển cho nhanh nhá. Đấy, tranh thủ lúc sầu riêng đang còn có giá có đồ thì mình kéo cơ hội, nên là mình sẽ chấp nhận hy sinh cái tiêu này đi. Đấy. Này, đang sót vừa rồi đang sót trái tiêu này các anh chị. Đấy. Sau khi phát cái này đi thì các bạn chị xem coi nó sẽ như thế nào. Đấy. Phát đi thì nó ăn sáng thì nó lại vào nhiều hơn, có độ chống chạy hơn để cho cái sầu riêng mình nó phát triển. Đấy, dọn luôn cho nó sạch này. Nó ra ngoài này. Đấy, bây giờ sầu riêng bắt đầu thoáng rồi đấy. Đây là phía dưới nhá, đây là phía trên nữa. Đây. Đấy, bụi tiêu đẹp mà bây giờ là thành là bụi tiêu cũng xấu rồi. Đấy, quay chặt khúc dưới nha các bác chị, để em sang chặt khúc bên này luôn. Đấy. Tất cả vì cái sầu riêng hết rồi. Đấy, cho nó ra ngoài. Đấy, tiêu đẹp đấy. Đây, sau khi phát đi phát nữa bên này. Đấy, cô bác anh chị nhìn thấy không, nó ra thoáng hơn nữa chưa? Rồi bây giờ em sẽ lấy cái ghế em phát phía trên, xong rồi em sẽ quay tiếp cho các bạn chị xem coi cái sự sau khi mình hy sinh mất nửa cái tiêu thì nó như thế nào nhá. Cái cầm tay khó làm quá.
Đấy, bây giờ các bác anh chị xem coi sau khi đã hy sinh một bên gần nửa trụ tiêu. Đấy. Còn phía trên đấy nhá. Phía trên nó thì mình tạm thời nó chưa tới thì mình cứ để nó ăn ra. Rồi tiến tiếp. Rồi sang bên này. Đấy. Bác anh chị nhìn thấy chưa? Đấy, hy sinh một thằng tiêu mà khoảng trống của thằng sầu riêng là tha hồ phát triển rồi. Đấy. Bây giờ thì nó chỉ có lo mà phát triển cho nhanh tốt. Đấy, lâu lâu mình cứ ra là mình chặt một tí đỡ tiếc các bạn chị. Nhiều khi mình chặt một lúc là nó thấy nó sót, là mình cứ chặt dần dần này. Đấy, đẹo dần dần này. Rồi sang năm là bắt đầu mình ăn xong là nó mà sầu riêng phát triển tiếp thì mình lại có lý do là cây này nó mất một bên rồi, thì lại mới tiếp tục lại lý do nó để mà chặt tiếp, phá luôn hai cây này, thì lúc đó là không sót nữa. Đấy, các bác chị thấy em tính như thế này có hợp lý không? Nhiều khi cũng phải chấp nhận thôi. Có một sự thay đổi và có một cái hiện tượng mới thì cũng sẵn đang vào vườn đằng sau đây tưới nước cho nó mấy cây sầu riêng, 3 cây sầu riêng lớn trong vườn đằng sau đây các bạn chị, và cũng chia sẻ lại các bạn chị xem cái mỡ lá của thằng sầu riêng này tới đâu rồi. Đấy, thì các bạn chị thấy thì vừa rồi thì đây trong vườn này thì cũng đã chặn một lần thôi, ngoài kia thì chặn 2 lần rồi đọt, và ngoài này trong vườn thì chỉ mới có chặn một lần nữa bác chị, mà đọt thì đứng ngắt lại, và cái số lá mà nó mở thì đã mở gần hết rồi. Đấy các bác chị chứ nhìn thì đã mở gần hết rồi nhá. Này. Đó, lá nhỏ nhưng mà nó mở gần hết rồi, bây giờ chỉ có việc làm già lá là ok thôi. Đó, phía trên này. Đấy, phía trên thì mở hết rồi các bác chị. Đó, lá vàng đó là toàn những lá mở nha các bác chị. Còn ở phía dưới thì bông nó cũng đang nhỏ, nó chưa bung nhá. Cái bông này thì cái bộ lá trên thì chắc chắn nó sẽ già, và mình tăng cường thêm một liều già lá nữa thì ok luôn. Được rồi. Đấy, nó mở to hết này. Về làm già lá nó là ổn nha các anh chị. Còn bông thì nó đang nhỏ hơn. Hai cây này với cây dựa là đang nhỏ nhá. Còn chỉ có cây đằng sau thì bông nó to hơn, và nó cũng đã bắt đầu có sổ nhụy rồi, lá kém hơn, tại vì cũng hẳn một thời điểm nhưng cái bông ở cây đằng sau cùng thì nó bộ lá nó kém hơn, nên là nó nở sớm hơn. Đấy. Còn bông này thì vừa tầm này các anh chị. Đấy, bông này nhỏ này. Đấy, cơ tầm này thì là trên là già lá và dưới này là bắt đầu sổ nhụy là đúng bài luôn. Đây, cây này cũng có một số bông sổ nhụy, có mấy bông nữa các anh chị. Đó, mấy bông nó thì cũng chưa đáng kể, còn cái số ra đợt sau này thì nó bông lên nó nhỏ hơn này, và đợt sau này thì nó đều hơn. Còn một số bông đợt trước thì nó to hơn thì mình cứ cho nó trổ đến nó đậu thì đậu, không đậu thì thôi. Và cây này thì cũng có hiện tượng đầu mùa đợt mưa ở Tây Nguyên thì trước có một trận mưa vừa thì nó cũng có sốc và nó rụng đôi bông thôi. Bây giờ thì nó không rụng nữa. Đấy, còn mưa đợt vừa rồi đây thì to hơn, nhưng mà chưa thấy có hiện tượng rất mất tháo khớp gì cả các bác chị. Đấy, lá nhìn từ mặt bên này. Đấy, bộ lá nó mở gần hết rồi, còn có vài lá này đang chỉnh bị mở này. Đấy, còn một cái lá đọt thôi. Đọt thì mình chặn thì nó queo thôi các bác chị. Cái thuốc này thì nó có tác dụng với những cái đọt bắt đầu mùi giáo này, thì mình chặn là nó dừng hẳn, nó không phát triển. Còn những cái loại mà đá bung ra to rồi thì chặn không hiệu quả nữa các chị, chặn không nổi nữa. Đấy, nhưng ngoài kia là không thể chặn nổi nữa. Thì em đang nghiên cứu ra ngoài kia là chắc khả năng em sẽ vặt đi, tại vì ngoài kia có tầm 5 cây nó bị là sổ nhụy rồi, nên là sợ cấp tốc không kịp nữa, và cũng đã làm già lá nhưng mà sợ không kịp các anh chị. Mà bây giờ nếu mà chọn phương án đốt thì nó rụng hết lá non trong 1-2 bữa, nhưng mà em sợ làm kiểu đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái bộ lá của mình sau này. Thì mình số lượng ít thì mình sẽ chắc là mình sẽ dùng vặt đi thủ công cho nó an toàn, đỡ ảnh hưởng đến bộ lá già. Đấy, chỗ vết thương xì mụ thì đã thấy các bạn chỉ thấy đã nứt này, nứt mép này, khô này. Là riêng góc độ này thì cũng chia sẻ với bạn chị là khi bạn chị xử lý xong và quét một lớp vôi bột này, vôi ta tôi rồi nhá, trộn nước quét xong khi nó khô thì cái chỗ này là nó không bị rỉ nước ra nữa, và đồng thời là thấy cái chỗ mép nứt này
nó nứt ra, là nó khô nó mới nứt nó đảo nhá. Thì nó khả năng là nó sẽ khỏi nhanh. Còn mình để quét không là nó vẫn cứ rỉ nước ra và lan dần dần nó xúi xuống dưới, nó vẫn cứ bị tiếp. Nhưng đợt vừa rồi thì em quét thêm nước vôi thì thấy bây giờ là xung quanh mép của nó đã khô quá chị, nó khô hết này, nứt ra nó khô, nó khô thì nó sẽ khỏi, coi như cái đoạn bên ngoài nó ấy, nhưng mà trong này thì nó khỏi nhá. Nên là có sử dụng vôi thì nó vô nó diệt khuẩn này, làm khô vết thương này, đấy nó vẫn hiệu quả. Nên các bác chị nghiên cứu tham khảo nhé. Bông này thì ra sâu nên là nó cũng hơi ốm bông một xí, đã tiến hành tỉa bớt rồi các chị này. Thế mà vẫn bị teo bông này các chị thấy không? Đấy, đây cẩn thận dinh dưỡng teo bông này. Đây, mình chưa cần vặt nữa mà nó đã teo này, thấy chưa? Đây là hiện tượng thiếu nước hay là thiếu dinh dưỡng, cẩn thận dinh dưỡng thì nó mới teo bông như này. Đấy, ở bên trên thì cũng có rải ra cũng tương đối nhá. Đấy. Đây là cây đầu tiên này, thân nó vẫn đang còn rạn này các chị. Đấy, rạn này, đỏ thân này, nhăn to. Đó. Em mới tưới nước thì đất ẩm nhé, này vẫn duy trì tưới thường xuyên để cho nó đỡ sốc nhiệt. Đây là cây là cây thứ hai này, đọt ở trên thì cũng mở gần hết rồi, đó cũng tương đối. Nhưng mấy cây ba cây vườn trong nhà đây thì riêng cái phần đọt là kịp với đợt xô nhị đấy. Bông này, cây này bông cũng đang nhỏ này các anh chị. Đây, bông đang nhỏ so với ngoài vườn ngoài kia. Ngoài vườn ngoài kia là cũng hạm cùng một thời điểm nhé, nhưng mà thời điểm ngoài kia rồi bông nhăn to hơn. Đấy, nhưng mà theo cái ý kiến riêng của em các anh chị thì các bác anh chị bước vào cái thời điểm mà làm bắt cua thì các bác anh chị nên nhìn vào cái đầu đọt nhé. Nếu cái đầu đọt của bạn chị mà đã mùi giáo mà đã bắt đầu phóng ra rồi thì các anh chị chỉ cần bông một phân là các anh chị nhấp nước vào để kéo cùng đọt với mắt cua luôn là đúng đẹp luôn. Đấy, như trong vườn đấy bổ lá nó suy thì em không dám ép lâu, nên là khi bắt đầu là mới cái mắt cua vừa thôi, cái tầm chắc một phân thôi các anh chị, thì em đã tiến hành nhấp nước cho nó luôn. Thì bây giờ là bông ra vừa đều với thời điểm là đọt trên sổ nhụy gần đọt trên là đi mở lá gần hết đấy, gần hết cơ đọt, và bông thì chưa nở đấy. Thì khi nó ra lá thì bông này nở là đúng vừa tầm luôn. Nhiều góp ý trên tham khảo thì nếu một cái tầm bông mắt cua mới ra cái tầm một phân hoặc là mới chớm mắt cua ra mà mình tưới nước vào liền thì bông hay dễ chuyển sang bông lá. Nhưng mà đây trong vườn nhà này thì mắt cua nó mới có lú cái tầm một phân mà em tưới thì cũng có một số bông lá nhé các chị. Ở ngoài kia cũng có bông lá chứ không phải riêng trong vườn này. Nhưng mà bông lá ở trong này có bác chị để ý là cũng đâu có đáng kể mấy đâu. Đó, một phân của bác chị nhấp nước vào bông không đáng kể là bông lá bao nhiêu, vẫn bông đẹp đàng hoàng nhá. Đấy, bông ngon lành luôn. Và lá ở trên là đi kịp với thời điểm của mình là chuẩn bị sổ nhụy luôn. Đấy, như cái này bây giờ các bác chị lá nó ra bắt đầu gần muốn già rồi này, để tăng cường thêm cái già lá nữa là ok, mình chặn được một đợt đọt thì đọt này nằm im luôn, thấy chưa? Đọt nó không phát triển nữa, mình lấy được mấy cặp lá đấy, cho cái vườn cái lá đằng sau này nó bị suy, nó vàng đấy. Nó vàng nhưng bây giờ thì nó cũng đã trở lại ổn định hơn rồi đấy, lá nó xanh lại rồi nhưng mà nó vẫn kém, nếu mà nuôi trái thì nó vẫn kém nhá. Nên mình kiếm được thêm mấy cặp lá nữa thì nó sẽ đảm bảo hơn. Nên là em không dám ép lâu và mình tiến hành nhấp nước sớm khi mắt cua đang còn cỡ một phân. Thì bây giờ lá là nó đã kịp luôn, gần kịp. Nói như cái tầm này mình cho là già lá với nắng cỡ này thì vài bữa là mình nhấp thêm già lá nhanh nữa là ok luôn các anh chị. Đỡ tiền thuốc là mở lá, mở kéo đọt, chặn đọt đủ kiểu. Nhưng ngoài vườn kia bây giờ nó sung quá, nó đi đọt rầm luôn, chặn lại nó đứng được vài ngày. Vừa rồi có cơn mưa nữa hắn lại tiếp tục phóng ra tiếp. Bây giờ mà đốt thì hại cây, chấp nhận là chỉ có dùng biện pháp là vặt bằng tay cho số lượng ít, thì vặt bằng tay cho nó đỡ hại cây thôi. Đấy, bây giờ thì bông lá cây này suy nhất này các anh chị, lá bị suy nhất mà bây giờ các anh chị nhìn đó, lá đã ổn rồi, và bây giờ nó đã kiếm thêm được một mớ cặp lá trên kia nữa.
là vì đợt tới này mà và đến thời kỳ mình bỏ phân cái lá này nó sẽ săn phát, nó nhìn các bác chỉ nhìn cây nó sẽ có lực rộng rạp, là mình sẽ có thể là nuôi trái đảm bảo. Chứ nếu mình như bộ lá đợt vừa rồi mà có tập phim chia sẻ các bác chị, lá nó vàng nó suy mà nó nhìn nó quắt để mình ép nước thì còn tồi tệ hơn nữa. Chắc chắn rằng nó sẽ rụng bông đến thời kỳ mà làm trái. Còn đây một số bông thì nó đã sổ nhụy các bác chị. Đấy, bông đằng sau này nó to hơn nhé các bác chị nhìn thấy không? Bông nó to hơn này, một số đã sổ này. Đây một số là ngày hôm nay là chiều nay nó sẽ sổ này. Đấy, bông sổ ngày hôm qua này. Mà bổ chỉ ở trong vườn này thì chưa xịt bổ chỉ cho các bác chị. Đấy, bổ chỉ các bác chị nhìn bổ chỉ tấn công này, thấy chưa, dày luôn. Đấy, mấy con này cực kỳ nguy hiểm nhá. Đấy, nó bông nó ra này, bông ra nó ăn các bác chị nhìn thấy không? Bông nó phù mà nó ăn lõi hết vào trong rồi luôn. Đấy, mà cái trái này nó sẽ ăn cái phần ấy của mình, sau này trái nó sẽ méo này, nó sẽ bị teo này, nó ăn chích hết phần dinh dưỡng. Đây, đầy trong bông luôn. Đấy, và có một cái vấn đề này muốn chia sẻ với anh chị, và hiện tượng hình như là năm nay mới bắt đầu có xuất hiện là những cái bông này. Đây những bông này nha các anh chị, thì nó cũng chưa đến độ già nhé. Đây những bông này nó chưa đến độ già này mà nó đã nứt bông ra các anh chị. Đấy, này chưa đến độ sổ nhụy mà nó nứt này, thấy chưa? Này bông đang còn non nhá. Gọi là hiện tượng đây là hiện tượng là giống gọi là dư đạm này, mưa đầu mùa mới có mưa 2 ngày thôi mà cái bông non đã bắt đầu là nứt ra này. Đấy, nứt này, đây nứt này. Đấy, nứt này là nứt cuống bông, nứt vỏ bông này. Đấy, nứt này, nứt này là hiện tượng là bông gọi là nở sổ nhị sớm nhá. Và có nhiều vườn là sổ nhị sớm này là nó rụng hàng loạt luôn, ra là rụng hàng loạt luôn các chị. Đấy, bông của em thì ở ngoài này em tỉa rồi thì bông cũng tương đối là đẹp. Đó, là vẫn có này các chị. Đấy, vừa rồi nó mới rớt một bông xong này. Đây này, các chị nhìn thấy bông này, bông non này, thấy chưa? Có con gì đục luôn này. Đây này, sâu đục bông hay là con gì đục các anh chị này. Đấy, nó ăn lõi vô trong này luôn. Chắc chắn trong này nó sẽ có con sâu con gì. Đấy, nó ăn đen cái đầu bông luôn. Và có một bông rụng xuống dưới đây nhá. Nhiều khi cơn mưa đầu mùa nó xảy ra là có nhiều vấn đề liên quan đến tháo khớp. Đây là sự tấn công này, đây là sự mình bảo vệ chưa tốt được các bác chị, toàn bị tấn công không. Đấy. Đấy, tấn công vào trong bông luôn, hư bông của mình luôn. Đấy, còn bổ trị rất nhiều nhá. Em phải tiến hành lấy thuốc và xịt cho nó, cộng thuốc bảo vệ thực vật này, cộng với thuốc đặc trị nhiệt đỏ này, mà xịt lên mà thấy nó vẫn chết nha các anh chị. Nhưng mà bữa sau không biết ở đâu nó lại bay về theo này, dây đặc này luôn, cực kỳ nguy hiểm đối với bông sầu riêng bắt đầu sổ nhụy này. Đấy, thấy kín không anh chị, dây đặc luôn giống như kiến này. Đấy, em phủ ra tay cho anh chị xem này. Đây, thấy chưa? Đấy, một lớp dày đặc kinh khủng chưa? Các bạn chỉ diệt hôm nay rồi, ngày bữa sau nó ở đâu ra này, thân thì nó rạn này, đỏ này, này nó bu cái cuống cái nhị này. Đấy. Còn cái bộ lá thì cây này thì tương đối là xấu rồi. Đấy, các bạn chỉ nhìn nó xấu cực kỳ luôn, nó bị vàng lá luôn, vàng mép lá này. Này, đây chưa? Nhìn cái lá nó không được tươi tịnh, không được bóng, số là nó vàng nó rụng này. Hy vọng kiếm thêm được vài cặp lá như thế này, mình làm già lá được thì để nó nuôi trái tiếp theo nhé. Chứ không có thì cũng gay go với cái cây sầu riêng này. Năm ngoái thì cây này nó cũng đạt nha, trái có cành 4 trái luôn,
Năm nay thì chưa biết thế nào, chuyện gì xảy ra, tại vì nhiều cơn mưa đầu mùa như này mà lượng đạm nó dư thì bông các bác chị có thể có hiện tượng đã bị nứt bông đó, thì chưa biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Đấy. Bộ trị rất nhiều nhá. Đấy. Cái vấn đề này mà không xử lý được là nó ăn hư hết bông các bác chị. Đấy. Đây, bông nào nó cắn hư hết này, thấy chưa? Đây là tình trạng mình bảo vệ chưa tốt. Phía trên thì cũng có một số này, đó, một số cũng đã bắt đầu nở rồi. Đấy, lá thì gần ra gần hết rồi. Yeah. Bây giờ chỉ có già lá một phát nữa là đẹp luôn. Đọt không đi nữa. Nước thì vẫn cứ cung cấp tưới nó đều so với ngoài kia. Tại vì ở đây là bông nó một số cây này thôi, còn mấy cây này bông đang nhỏ nên là mình cũng cho nó nước thoải mái để cho nó bung bông và bung lá cho nhanh, nên là đỡ tiền phải mỡ lá này. Mỡ lá thì mới xịt một lần và chặn đọt thì cũng mới một lần nữa các chị. Còn ngoài kia thì chặn đọt là 2 lần và mỡ lá và làm già lá thì cũng 2 đến 3 lần rồi, nhưng mà vẫn không ổn lắm, tại vì đọt nó vẫn cứ tiếp tục nó đi. Còn ở đây là đọt nó dừng lại rồi, đọt chính là nó dừng lại rồi, chỉ còn những cái nhỏ nhỏ thôi nó đang mỡ, và nó mỡ mình cho tăng cường già lá nữa là ok, đảm bảo. Cơn mùa đầu mùa và cái hiện tượng lạ so với mọi năm là hiện tượng đó là hiện tượng dư đạm, hoặc là hiện tượng có vấn đề gì trong cây, trong bông mà nó lại có hiện tượng là nứt bông non sớm như vậy. Đây cũng sẵn chia sẻ cho các anh chị tham khảo và thăm vườn coi lưu ý về vấn đề đó nhé. Đấy, em sẽ tiếp tục theo thì em sẽ xử lý vườn ngoài kia và đồng thời sẽ vặt những cái đọt non như này đi. Đây thì ok rồi, đây thì mở lá này, già lá thì không nói rồi. Đấy, nhưng ngoài kia là những cái mà nhỏ nhỏ như thế này là phải bỏ hết. Bông nó số lượng cũng nhiều rồi nên là cũng không thể chờ được nữa. Bây giờ còn cái này thì ok rồi, cái này thì các bác chị nhìn cái dàn lá như thế này, già gần già rồi các bác chị. Đó, mình xịt già lá một lần nữa, bây giờ nó gần già rồi. Đọt này, đọt nằm chết luôn, queo luôn, không phát triển luôn. Đấy, có vấn đề nhỏ và xin lưu ý tất cả các bác anh chị làm sầu riêng. Và cái bệnh xì mù ở sầu riêng thì cộng thêm vôi vào thì thấy xử lý nó có hiệu quả, cũng chia sẻ cho các anh chị tham khảo luôn. Đấy, làm chia sẻ cái cuộc sống hàng ngày của mình, làm gì quay nấy, làm vườn thì sẵn rồi quay rồi chia sẻ với các anh chị thôi, lên để từng giai đoạn một, dừng giai đoạn phát triển của nó có sự thay đổi như thế nào, và làm như thế này không được thì làm kiểu khác, làm kiểu này kiểu kia thì chia sẻ hết lên cho tất cả các bác anh chị cùng xem tham khảo, chứ không thể là làm tốt rồi mình sẽ quay những cái đoạn tốt, những cái đoạn làm được mình quay lên chia sẻ, còn những đoạn nào mà mình làm không được, mình làm không thất bại, không thành công rồi mình sẽ che đi, mình không quay lên để chia sẻ với các anh chị. Còn đây góc độ như em làm thì em sẽ làm chia sẻ thực tế, chia sẻ cái cuộc sống mình làm như thế nào, làm có thành công không, và nếu không thành công thì mình xử lý như thế nào. Đấy, xử lý theo kiểu là số lượng ít hoặc xử lý theo kiểu số lượng nhiều như nào đó thì chia sẻ hết. Rất mong sự ủng hộ và đóng góp ý kiến của tất cả các bác anh chị nhé, cùng xây dựng cho sầu riêng nó phát triển để bà con nông dân cùng nhau học hỏi kinh nghiệm phát triển kinh tế cho gia đình. Đấy. Cái cây sầu riêng tơ này thì bây giờ nó đã chuẩn bị tiếp tục cơ đọt tiếp theo nha các bác chị. Đấy, lá thì bắt đầu là ổn rồi. Cỏ thì vừa rồi thả mấy con gà ra đây là nó tiện sạch cỏ dưới gốc luôn. Đấy, cái bầy gà này bỏ trong kia thì gà nó cắn nhau, nó mổ nhau rồi nó phải đưa ra đây thì nó lại phá mất cả cái cây hai cây bầu này luôn, chết luôn. Còn dế ở trong thì nó cứ chui vào, nó ăn gần hết dế rồi các anh chị.
Đấy, gà thì vô trong chó nó ăn cả gà người thì chưa được ăn mà chó ăn rồi. Rồi dế thì nó ăn hết dế rồi, coi như thất bại các anh chị. Về chăn nuôi nếu mà ấy thì khi nghỉ tay khỏe hơn, làm chẳng được cái gì cả. Đấy, mô hình nuôi dế thử nghiệm cũng thất bại, dế nó ăn gà nó ăn gần hết rồi, còn gà thì nuôi béo thì chó lại ăn gà. Đấy, nên khi cũng chán. Còn làm sầu riêng thì chưa biết chuyện gì xảy ra, mưa nắng thất thường như thế này thì không biết chuyện gì xảy ra. Đấy, bên kia vườn của người ta cũng sầu riêng lớn các anh chị, bông nó cũng đầy luôn, nhưng bông bên vườn kia nhỏ hơn nhá. Đấy, các anh chị phóng vào các anh chị này. Đấy, bông bên đó đang nhỏ nhá, đọt ở trên thì bắt đầu họ vẫn đi này, mà đi thời điểm bông nhỏ thì chẳng sao cả. Còn mình đây hạm sớm, bông sớm thì nó có trục trặc vấn đề một xí so với ngoài kia chứ không phải ở đây nhá. Ở đây thì ok rồi, ở đây cái dàn đọt như thế này thì không thể chết được rồi, thời gian nó già là nó kịp. Đấy, thôi em cũng xin phép kết thúc video rồi nha các anh chị. Thì sẵn có thay đổi và có vấn đề nhỏ nhỏ thì cũng cập nhật và chia sẻ với anh chị để tham khảo nhé. Thăm vườn và có hiện tượng lạ thì thay đổi như thế nào thì để biết đường cách xử lý nha các anh chị. Thôi em cũng kết thúc video, xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé.